các bạn đến kênh mình. Thì hôm nay chủ đề của mình là làm bánh khoai chiên. Mặc dù không siêu to khổng lồ nhưng mà siêu nhỏ mini. Thì các bạn chuẩn bị xem bước đầu mình làm nha. Đấy mình đã có bột mì rồi. Bột mì này, bột mì này mình sẽ trái tên để kêu mà bằng quảng cáo ồn rồi. Giờ là tụi mình nhóm mình đang lọc khoai. Hello, đây là khoai nha các bạn. Giờ đây anh Nhân Huy đang gọt nhá. Bạn thấy á, tay mềm chắc nó gãi không? Thằng này bị BD nó quên. Đó. Để cái thằng cha mình. Nè, mình chơi cha mi này, để quay mặt nó này. Nếu thấy hay thì nhớ đăng ký cho mình nha. Lên 1000 sub sẽ có event nha. Hôm nay mình sẽ chiên lên với các lát nha. Chắc là siêu to, luôn siêu nhỏ mini rồi, ăn đủ rồi. Đây là bạn Kiệt đang chào nha. Thấy không? Chào công phu thì giờ Việt Nam đang mặc tôi ngay dương tao không biết cái gì. What the fuck? Cái gì hết đây Đang trộn bột mì. bạn này rất là công luyện và mình sẽ quay cho bạn xuống cánh nhà của bạn Kiệt nhé, rất là đẹp. Đây đấy, cháy rất là nhiều luôn. Ồ, cành này chắc là mình đánh giá cho 10 sao về hết sáng 5 sao đấy. Quên đây, cái chai này được gọi như là thời 1997 vlog đấy. Đâu sáng mình thấy nó đen của ta. Mình nhớ rồi, đẹp chưa? Thì có lẽ clip sau sẽ làm về súng ống bắn đít nha, súng ống bắn đít phê đít nào luôn nha. Bây giờ tiếp tới nha các bạn. Kiệt đang cắt khoai siêu to siêu khổng lồ, quên, siêu nhỏ siêu mini thì luôn chắc là rất là điêu nghệ. Thì Kiệt từng là tham gia bộ lão mình sẽ bắt đầu chiên nha các bạn. Phần này là phần coi nhiều nhất thế giới Việt Nam rồi. Chiên khoai lang nữa, quên chiên khoai lang chứ, chiên bánh khoai. Thì cũng có ai làm thế, chỉ có bằng Kiệt làm. Bằng Kiệt là siêu nhân vàng, trong làng nghệ thuật. Và đây là anh Khoa. Vừa ăn có khoai thì nhớ nói Kiệt nha. Khoai đi đây cái tương ớt, quên cái trứng cao đi rồi mà quên nha. Lấy thêm cái chén. Sắp xong rồi nha các bạn. Mấy chứ đệm còn cầm chấm cái thôi, ít ăn nhiều nữa, ăn đủ nó đấy. Sắp xong rồi. Cho một con làm cùng heo bà mau ăn. Đã dính ba cái chấm cải. Quên bánh cùng nóng, quên bánh gì vậy? Bánh khoai siêu to siêu khổng lồ. Dạ. Bánh cùng nóng, quên bánh từ Sài Gòn Bà Lâm Tông. Tuổi. Bánh khoai lá Sài Gòn Bà Lâm Tông. Giờ tắt máy quay điểm ăn đã, bye bye nhé, để vào hồ tin.